GS 840 VB. Thì máy được thiết kế là tiêu chuẩn châu Âu, bàn vuông, tích hợp năng làm mát, đa chức năng gồm là khoan và taro, kiểu vận hành là manual, thiết kế mới theo tính năng an toàn của châu Âu, là có tấm che phôi, tích hợp chức năng là có bảo vệ ly hợp, đèn làm việc, hệ thống làm mát, vòi phun tự động, bơm làm mát công suất là 1/8 HP, xuất xứ Đài Loan, motor chính là 3 HP, hộp điện thiết kế theo tiêu chuẩn an toàn của châu Âu, kiểu truyền động là Bully Yakura, nhưng mà theo công nghệ mới có cái bộ đếm counter là tốc độ hiển thị khi mà khoan, điều chỉnh tốc độ vô cấp, chế độ khoan hoặc taro. Ở đây là cái nút dừng khẩn cấp để mà tính năng trang bị tính năng an toàn.